Đây là đoạn ghi âm giữa sư Thích Minh Tuệ và Hộ Pháp Đoàn Văn Báo. Có lẽ đây là đoạn ghi âm cuối cùng mà Đoàn Văn Báo đưa lên trên mạng xã hội. Mời các bạn vào theo dõi. Đi thầy cách đó khoảng 800 cây rồi. 800 cây ngày hôm nay thầy có chạy tới đây được không? Dạ không, con đang làm một cái việc cho bên ấy thầy. Con không đi được thầy. Khoảng thứ 5 con mới quay về được. Được rồi, nhưng mà hôm bữa thầy có nhờ con với lại Minh Trí, con Minh Trí thì thầy Minh với lại Thiên Trí với lại muốn bị là hiện tại là cái hộ chiếu là hôm bữa là thầy nói là thầy báo đấy là cho mấy ngày nữa để mình trả cái hộ chiếu. Dạ. Đúng không? Giờ thầy báo giờ ai đang giữ cái hộ chiếu thì không biết, nhưng mà cái giấy tờ như thế này là không biết thầy báo có chắc chắn là mấy ngày nữa trả cái hộ chiếu cho con được không? Ngày thứ 5 con quay về Bangkok thì con sẽ đến nhận cái 5 hộ chiếu đó. Tức là cái 5 hộ chiếu đó là visa là người ta đã dán sticker rồi, nhưng mà cái đoàn của mình nó bị hơi lộn xộn nên là người ta giữ lại thôi. Chứ còn nếu như mà trường hợp đến đó vẫn có thể họ không cấp, nên là con đến ngày thứ 5 á, thì có được hay không được thì con vẫn lấy hộ chiếu lại con trả, bởi vì con phải lấy hộ chiếu để con về Việt Nam thôi. Ngày thứ 5? Không, ngày thứ 5 là ngày thứ 6 á, khoảng chiều thứ 6 thì con mới lên trên chỗ thầy được. Tức là họ hẹn con trong ngày thứ 5 thì khoảng chiều thứ 5 là con lấy, thì còn buổi tối đó con đi lên thì sáng thứ 6 là trưa thứ 6 là con đến rồi. Hôm nay là thứ 2 này. Hôm nay là thứ 2. Dạ mình chắc chắn là thứ 2 là thứ 6 là có. Thứ 6 là có, chắc chắn là có. Thì hôm nay thứ 2 là thầy còn thứ 2, thứ 3, 4, 5 là 4 ngày, là 5 ngày nữa là con lấy được rồi. Thầy bảo đợt trước nghe kêu làm visa được cần cái gì lăn tay gì mà đợt này không cần hả thầy bảo? Cần. Khi mà đi tới một là đi tới Chiang Mai lăn tay, còn 2 là quay về Bangkok lăn tay vẫn được. Nhưng mà bắt buộc phải lăn tay, thì người ta dán sticker rồi thì lăn tay thì mới đi qua bên ấy được, lăn tay thì mới đi qua bên cửa khẩu đường bộ của Ấn Độ được. Tức là mình lăn tay ở bất kỳ lãnh sự quán nào, hình như ở Udon cũng có, chỗ nào mà có lãnh sự quán của Ấn Độ thì tới đó lăn tay được. Lăn tay là cái thủ tục cuối cùng thôi. Tức là nó bây giờ là thứ 6 thì bảo đưa hộ chiếu trước, còn mình lăn tay là lăn tay sau. Tức là thứ 6 là con đưa hộ chiếu là visa đã xong rồi á. Còn lăn tay là lăn tay sau, rồi khi nào mình đi đến thì mình lăn tay, chứ không nhất thiết là mình phải lăn tay ngay. Tức là khi nào mình thậm chí mình đi qua một quốc gia khác mà nó có lãnh sự quán của Ấn Độ, mình lăn tay ở đó vẫn được. Ví dụ như mình đi Malaysia, mình không ghé Bangkok thì mình đi qua Malaysia có một cơ quan lãnh sự nào đó thì mình vẫn có thể đến của Ấn Độ thì mình đến lăn tay được. Thôi thầy cứ để cho con đến thứ 6 đi. Chưa thứ 6 là con đi tới đó thầy, rồi con cầm lên cho thầy. Tại vì mấy cái này con cũng không dám giao cho ai, sợ thất lạc rồi lại điều tiếng nó phiền lắm. Nhưng mà bữa trước cái tờ giấy mà thầy đưa cho chúng con đó là nếu chúng con muốn tự đi lấy hộ chiếu được không? Dạ không được ạ. Phải cái người đúng người quyền mới lấy được, mà chỉ có Tâm mới lấy được thôi. Con cũng không lấy được luôn. Là thứ 4 là Tâm đã bay qua Bangkok rồi, và thứ 5 là Tâm chờ Tâm lấy xong rồi Tâm giao để cho con, chứ Tâm cũng không giao cho ai hết. Dạ
giao cho con hoặc là kim của con của anh Therawat, nhưng mà Tâm nói bây giờ thôi, hồi xưa là anh Báu giao cho em thì bây giờ em giao cho anh Báu chứ em không bàn giao cho ai hết vậy, tại vì Tâm cũng sợ. Dạ dạ vậy được thầy. Dạ có ý kiến gì? Thì tôi buồn nói linh trí này. Rồi ráng cho con đến ngày mùng 6 thầy ạ. Con cầm lên đưa trực tiếp lại cho thầy, chứ con không có giao cho ai hết á. Ông mình nói hứa làm thì chắc chắn, nhưng không để thứ sáu lại chắc chắn không để biết được. Không chắc chắn thầy ạ. Để con nhờ luật sư ủy quyền cái giấy, là chứ không là con hẹn với thầy Báo rồi lại ủy quyền cho họ đi làm cái giấy tờ là nó không đúng, nên là con thầy Báo để chụp. Dạ chắc chắn là thứ sáu, chắc chắn là thứ sáu thầy cứ nói mọi người cứ ghi âm lại đi, rồi nếu mà con làm sai thì kiện con cũng được. Mà không có rồi là tại bây giờ là đi làm giấy tờ là khi ngày xưa là con nhờ thầy Báo Dạ đi làm, nhưng mà giờ nó trục trặc như thế này, nó không ra cái gì cả, nên là nhờ người khác thì cũng rất là khó làm, nhưng mà giờ làm rồi thì tức là ai là phải dạ ủy quyền luôn. dạ bây giờ thế này nè, tức là thầy cứ chờ con đến thứ sáu con giao lại, rồi thầy có thể kêu ai gì đó quay lại cái lời này là con hẹn đến đúng ngày thứ sáu tuần này. Thứ sáu tuần này là ngày 10, con coi ngày bao nhiêu. Thứ sáu là ngày 14 tháng 2. Tức là thứ sáu ngày 14 tháng 2 2025 thì con sẽ gửi lại hộ chiếu cho mọi người. Nhưng mà thầy Báo nãy thầy Báo kia là hộ chiếu ở Đại sứ quán Ấn Độ thì có khả năng là họ còn gia hạn thêm, mà vì lý do gì là tạm gì đó mà. Tức là người ta đã dán cho mình rồi, nhưng mà người ta chưa. Còn này là con nghĩ chứ người ta không nói nha. Con nghĩ là tại vì sticker thực ra là người ta đã dán người ta đã nói là người ta đã dán một tuần rồi luôn rồi, nhưng mà con kêu là cho nhận lại tất cả được không, thì ông ấy Tâm nói rằng là cái ông cha mát đó, ông bảo là trả lại cái số hộ chiếu mà không đạt trước, hồ sơ không đạt trước, còn cái hồ sơ đạt đó thì ông hẹn đến thứ 5 tuần sau. Còn cái chuyện mà chắc chắn là thứ 5 tuần này là có phải lấy lại hồ sơ đó để giao cho thầy, tại vì ông cũng hẹn rồi nên là không có lo cái chuyện đó. Còn sư Minh Chí cứ cho người quay lại cái đoạn này, con hẹn là đúng 12 giờ trưa ngày thứ sáu ngày 14 tháng 2 năm 2025 thì con sẽ gửi lại toàn bộ là 4 hộ chiếu cho thầy Minh Tuệ, sư Minh Chí này, sư Trân Chí này và sư Tuệ Minh. Tại vì bây giờ con cũng không rời khỏi Thái Lan được, con cũng đang chờ hộ chiếu. Cái đấy thì quyền lợi của các sư phụ thôi. Sư phụ hỏi rồi ấy thì trẻ con với các sư phụ cũng chịu chung một đấy. Bây giờ thầy với các sư cứ nghĩ như thế này, làm hộ chiếu thì chờ người ta dán tích kê thì phải nộp vào đại sứ, chứ không lẽ ngồi ở đây mà dán tích kê được à? Đâu có ngồi được. Rồi sau này thầy và các sư đi làm giấy tờ thì cũng phải cầm hộ chiếu đi, chứ không thể nào mà ngồi, trừ khi làm e-visa, chứ không ai mà chỉ vắng người, thường là vắng người chứ không thể nào vắng hộ chiếu được. Nếu mà cầm đi để mà làm như thế thì tự con làm hay cần gì nhờ thầy Báo như này cho phức tạp? Nếu mà thầy tự cầm đi được, thầy có thể tự đi ở Gia Lai ra Hà Nội không thầy? Dạ. Thầy có thể tự đi từ Gia Lai ra Hà Nội, thầy làm được không? Thì ngày xưa mà tự mình giấy tờ thì phải tự mình đi, nhưng mà nếu mà con hỏi ngày xưa lúc mà thầy chưa rời Gia Lai á, thì thầy có thể đi từ Gia Lai ra Hà Nội, thầy làm được không? Mà sao lúc đó con giải thích tất cả cái thủ tục rồi, nhưng mà thầy đồng ý hết rồi, bây giờ thầy lại bảo là tự thầy đi được.
cái mà nếu mà những cái giấy tờ con là người tu hành, ngày xưa con trình bày ở Gia Lai con là người thường thì tự con đi, nhưng mà con tu hành rồi thì con kêu nói là những cái này là làm rất là phức tạp, với lại các cơ quan con cần một cái người có thể dành về pháp lý thủ tục giấy tờ thì thầy báo giúp đỡ làm thủ tục, thì nhờ thầy báo đi làm chứ chả lẽ Rồi con. dạ, bây giờ sau này á, khi thứ 6 con đã rất nhiều lần chứng minh cho thầy biết là cái quy trình làm cái visa Ấn Độ là cái visa quyết định nhất để làm các visa khác. Và cái visa Ấn Độ mà để bộ hành á, để mà làm e-visa để đi vé máy bay qua, nếu mà con chỉ làm khoảng 3 ngày thôi là đã có rồi, chứ không cần phải đến là 7 ngày như anh Theravada. Nhưng riêng visa đi bộ á, thì riêng visa đi bộ là làm hết mấy tháng. Mà con đã nói nhiều lần là cái đoàn mình hôm nay tăng thêm 2 hồ sơ, tuần sau tăng thêm nữa, mà làm rất là lâu. Nên là sau khi mà thầy làm xong á, bây giờ thầy cứ cho đi làm cái số mà những sư mà thầy muốn làm đi, rồi thầy thử xem cái quy trình nó có đúng như vậy hay không. Còn con là đúng ngày thứ 6, ngày 14 tháng 2 năm 2025 là con sẽ gửi lại cho thầy và các sư. Còn cái chuyện mà lúc đó họ có cấp cho mình visa hay không là con chưa dám hứa, bởi vì cái tình hình của đoàn mình hiện nay rất là phức tạp, nên là có khả năng họ không cấp luôn thì con cũng đành chịu. Nhưng mà nếu như cái này lời này không đúng á, thì thầy cứ cho người đến Đại sứ quán Ấn Độ ngày thứ 5, thứ 6 mà không có là thầy cho đến Đại sứ quán Ấn Độ và hỏi họ rõ xem là trước đây trước đây là chúng tôi đã làm visa ở đây, có thực sự là hộ chiếu bị giam ở đây đến ngày này hay không. Và nếu mà con nói sai thì con chịu trách nhiệm trước pháp luật. Tức là nếu như mà thầy cho luật sư làm hết đến Đại sứ quán Ấn Độ hỏi rằng có phải Đại sứ quán Ấn Độ giữ hộ chiếu của thầy và các sư đến ngày 13 tháng 2 năm 2025 hay không. Còn nếu như mà lúc đó Đại sứ quán Ấn Độ trả lời rằng á, là chúng tôi không có giữ mà chúng tôi đã trả lại cho người ta rồi, thì con sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật. Mong là mình cứ thực hành những cái điều mình làm thấy tốt đẹp, là tốt đẹp. Chứ nói chung là con thì đi ở ngoài đây thì con đâu có đi làm cái giấy tờ, nhờ thầy báo thì nói chung là cũng mong thầy báo làm tốt đẹp, hay là người khác nhìn ai làm được là tốt đẹp thôi, chứ không cần phải người này người kia. Còn sau khi mà con gửi lại cái visa, cái hộ chiếu cho thầy á, giả sử visa Ấn Độ mà được, mà thầy cần con làm thêm visa của Bangladesh thì con sẽ làm trong vòng khoảng con chỉ làm trong bữa nay là con hẹn là tới là chỉ có dán tích kê nữa là xong, là trong vòng 5 ngày thôi. Trong vòng 5 ngày là xong visa Bangladesh. Đến lúc đó thầy Myanmar bây giờ nó đóng cửa hết rồi, nó không có cho đi qua nữa, thì bắt buộc mình phải đi bằng con đường khác. Thì bắt buộc là phải đi bằng con đường khác, thì thầy có thể đi Bangladesh, thì con làm cho thầy thêm cái đấy. Còn nếu mà thầy bảo rằng thôi để cho thầy tự làm thì thầy làm thôi. Nhưng mà hôm nay Myanmar giờ đóng cửa rồi, nên con nghĩ là thầy nên chuyển hướng đấy thầy, đi về Bangkok. Thủ duyên để xem cái tình hình như nào đó. Dạ. Để mong cho họ mở cửa mình đi qua nhập cảnh thì mình vào Myanmar. Họ đóng lâu dài rồi, họ đóng ít nhất phải 6 tháng nữa. Dạ. Để đóng hết các cửa biên giới của tất cả các nước á. Dù cái gì hay không thì con thì không cái gì hết, thầy báo hay là ai cũng đều tốt đẹp thôi, nhưng mà làm sao mà để mình đảm bảo đúng cái pháp luật cho phép mình đến khi mình làm như con làm được có được cái visa đi hay là cái gì á, thủ tục, chứ không là đang làm như thế này là cứ lại phức tạp này phức tạp kia, cái là mình hỏng, với lại mọi người cũng không thấy được vui vẻ. Dạ, với lại con hỏi thầy cái này nữa, nếu như mà đến ngày thứ 5 con gửi lại visa cho thầy, hộ chiếu cho thầy mà visa được á, thì thầy có để cho con làm thêm cái visa Bangladesh, tại vì con đăng ký con cũng đóng tiền hết rồi. Thì chỉ cần con đưa về cho thầy, nếu mà thầy đồng ý á, thì con lại gửi về Đại sứ quán Bangladesh tại Việt Nam, thì trong vòng 3 ngày là xong visa Bangladesh. Cái
thầy chưa biết, nhưng mà cứ con thì không hứa được cái gì, nhưng mà để đến thứ tư năm thứ sáu cần biết nó như nào đã. dạ Bây giờ chưa biết cái đó như nào nên là con không hứa. Ở trong nước thì không bao giờ ra ngoài đây, họ rất là gây khó khăn, rồi kẹt một cái gì là họ toàn quy cho mình phòng luật không à. dạ Rồi nói về cái kia không, người này lại kiểm tra giấy tờ, đòi kiểm tra biết mình không có là họ cứ tìm cách. dạ với con khó khăn. dạ với thầy, con cũng mong muốn một cái điều này nữa thầy này thôi, và tùy thầy thôi. Tức là khi con đã rời đoàn rồi, buổi chiều hôm trước con đã rời đoàn rồi, thì con đã nói là con sẽ không nói gì về đoàn mình nữa, con cũng không đăng tải bất kỳ thông tin gì nữa, và con đã làm đúng. Nhưng mà con cũng mong thầy và các sư như thế này. Hôm qua là cũng có một đại hội bóc phốt con ở trên mạng á, kể cả thầy rồi kể cả các sư khác là lên nói con tùm lum hết á, trong đó có những cái là sai sự thật 100% luôn, không có cái nào đúng hết. Thì con cũng mong rằng từ đây thầy và các sư đừng bao giờ nói về con một điều gì nữa. Tại vì con đã không nói gì về các thầy các sư rồi, và suốt đời này con cũng không nói gì về nữa. Thì sau này á, thì thầy và các sư cũng làm ơn đừng nói gì về con nữa được không ạ? Thầy ban cho con cái này được không thầy? Cái nói ấy, chẳng hạn như giờ nó đang liên quan, họ hỏi về hộ chiếu hay họ Không, họ hỏi về hộ chiếu thì thầy có thể quay lại hay gì đó thì tùy. Còn thầy nếu như mà đưa lên trên mạng xã hội và xong rồi cho sư Phúc Giác lên rồi nói con là khống chế đoàn thế này thế kia thì nó đâu phải liên quan hộ chiếu. Bây giờ con chỉ mặc con cái đấy là ai thì người đấy nghiệp của người đấy thôi, nhưng mà họ hỏi vấn đề nào thuộc về mình thì chẳng hạn như họ nói là họ hỏi con đấy là từ ngày đó mình đi được thầy báo dẫn đi đến đó bỏ đi đến đó thì họ hỏi thì cái sự thật thì con không nói gì. dạ cái đấy, mấy cái đấy thì nói không có gì, nhưng mà ý con nói là tại vì khi hết duyên rồi thì cũng không nên nói về nhau nữa nè. Còn đây hết duyên mà các sư lên trên mạng bóc phốt con thế này thế kia, mà tất cả những cái câu từ đó đều là sai sự thật. Không lẽ bây giờ con lên mạng con nói lại? Con đã hứa là con không có nói gì hết về những vị đấy nữa. Thì con coi như là thầy cho con xin được không? Để cho gia đình với vợ con không phải bị ảnh hưởng bởi cái đó được không thầy? Con thì không phải chẳng hạn như là xin những cái gì, khi mà con đã nhận được cái hộ chiếu thì con không nói gì nữa. Dạ. Chưa nhận được cái hộ Tức là chưa nhận được hộ chiếu thì vẫn tiếp tục nói phải không thầy? Không, con họ hỏi con không nói vì liên quan đến thầy báo, những cái gì mà liên quan đến chẳng hạn như đoàn bộ đi rồi cái giấy tờ mà trước khi nhờ thầy báo như thế nào, họ hỏi con không phải là nói xuyên tạc cái gì hết á. Dạ. Đúng sự thật. Này hiện nay họ hỏi đấy là hiện nay cái hộ chiếu của con đang ở đâu, thì con nói ngày xưa nhờ đưa thầy báo làm visa đến giờ chưa nói đại loại là như Dạ cái đấy thì con không nói, nhưng mà có những sư á là đang tu hành nhưng mà lại lên nói về con là bảo con thế này thế kia, thì con nghĩ rằng là thầy với nghĩa là đồng tu, nhưng mà cũng là những người mà thôi dù sao đã tu hành thì còn phải hơn người đời nữa. Nên bây giờ mà con đã không nói gì về các vị rồi, mà bây giờ các vị hàng ngày lên trên mạng bêu xấu con thì con không biết là thầy suy nghĩ như thế nào. Con chỉ mong là con cầu xin thầy là hãy để cho gia đình con được bình yên được không thầy? nghiệp của họ thì họ ấy, nhưng mà con thì hình như chưa nói sai gì. Dạ thầy, con thấy thầy chưa nói sai gì cả. Con nói là thầy chưa nói sai gì hết, nhưng mà tất cả những gì các vị sư kia nói đều là sai sự thật. Và con cầu xin thầy để cho con và vợ con bình yên. Con thì con rất là sợ cái này, tại vì ngày xưa con đã nói với thầy báo rồi. Dạ. Nhưng con thì hoàn toàn nói, tại vì thầy báo con cũng giống như là anh Tuấn. Dạ. Anh thì dạ. cha mẹ con rất là lo ngại. Con nói là sau này về thầy báo nói như thế thì thầy báo con đường nào nữa. Dạ. Nhưng mà con toàn cái gì cũng nói hoàn toàn sự thật. Dạ. Nói cái gì thì dám chịu. Dạ. Con mong rằng nói những điều mà đem đến tốt đẹp cho thầy báo, cho mọi người. Dạ. Còn mà những cái
khác mà họ nói như thế nào thì họ tự lấy, tại vì con với các vị khác là cũng cùng học như thế này, nguyên tắc của con thầy báo biết rồi. Dạ con biết rồi. Dạ. Nhưng mà con thấy ấy, con thấy khi con làm sai điều gì ấy, hay là thầy thì thầy nhắc nhở, thầy tác ý rất là nhiều. Thế con thử hỏi các thầy và các sư là nếu như mà các sư mà công kích một người đời như vậy ấy, thì các sư có tác ý để công kích không? Hay là có ai thầy có bảo vệ con hay không? Hay là thầy cứ để mặc cho các sư tác ý rồi chửi rủa con trên mạng như vậy? Và thầy thấy là con còn mẹ già, năm nay 80 tuổi, gần 80 tuổi rồi, con còn con của con nữa, hàng ngày nó nghe nữa, thì thầy thấy rằng là khi mà đã hết duyên với nhau thì những cái gì không liên quan nữa thì có thể không nói về nhau. Nhưng mà đây hàng ngày các sư lên trên mạng công kích con như vậy thì thầy thấy là một lương tâm của người tu và lương tâm của người đời thôi, thì thầy thấy vậy, như vậy có tốt không thầy? Cái đấy thì nghiệp của họ, với lại nói chung là đủ cái nhân quả của mình hay là như thế nào thì nói chung là con đảm bảo với thầy báo con không nói gì hại thầy báo, con chỉ có nói những cái ra để mình nói chung là tốt đẹp nhất mình biết. Dạ. Để sau này để mình khắc phục, mình sửa mình cho tốt đẹp thôi. Dạ thầy nói sự thật nhưng mà thầy chưa kiểm chứng. Như thầy nói với con đó là có những cái ngay cả mình còn chưa tin, mình còn chưa biết mình là ai nữa, làm sao biết là sự thật. Ngay cả cái việc mà một người nào đó ví dụ như là hỏi mình không có tốt hay không, con bảo là con cảm nhận được tốt, thầy bảo ngay cả việc đó còn chưa biết là mình là ai. Thế một cái thông tin đấy mà con làm tháng YouTube, con làm một tháng YouTube được 700-800 triệu, hay là con nhận tiền của người này người kia, hay là con làm cái này làm cái kia, tất cả những thông tin đó thầy chưa kiểm chứng mà thầy chỉ nghe qua lời các sư, mà thầy đã vội vàng lên trên mạng nói con như vậy, thì thầy thử nghĩ xem là những cái việc đó là có đúng không thầy? Thì có bất lợi cho con không thầy? Có bất lợi cho con không? Thầy làm YouTube thì 507 triệu gì việc của thầy mà. Dạ, nhưng mà thầy lại lên mạng, thầy bảo là con làm YouTube một tháng 700 triệu rồi con sinh ra ngả mạn, rồi con nổi tiếng, rồi con sinh ra ngả mạn thế này thế kia. Nói chung là con không muốn nói lại những từ đó, nhưng mà con xin thầy là sau này á, những thông tin về bất kỳ ai á, thì thầy phải kiểm chứng, chứ thầy không thể nghe các sư được. Nghe các sư thì các sư đã nghe lại người khác rồi, nó đã là tam sao thất bản rồi, thầy lại nghe lại các sư, và trong khi những thông tin đó hoàn toàn chưa được kiểm chứng mà thầy lên mạng thầy nói về con như vậy, thì con nói với thầy con cũng chỉ cười thôi, chứ con biết làm sao được. Tại vì con không thể nào mà nói xấu thầy hay gì trên mạng được. Nên là không nên nói, nhưng mà khi nói chung thầy báo những cái giá trị của mình nói, chẳng hạn như mình làm YouTube thì mình cũng có làm YouTube mà. Con có làm YouTube, dạ, nhưng mà con đưa thông tin thôi, và thầy con đã đưa sao kê tài khoản cho thầy xem mà thầy không chịu xem. Con nói với thầy là đến thời điểm này con chỉ nhận được 2.080 đô thôi, là bằng khoảng 50 mấy triệu thôi. Thì đó là, nhưng mà những cái thông tin mà thầy nhận được là thông tin toàn là sai lầm hết, toàn là sai hết. Trong khi thầy chưa kiểm chứng, nhưng mà trả lời báo chí, những cái tờ báo lớn như là BBC gì đó, thì con thấy thầy trả lời rất là khách quan và rất là đúng sự thật. Nhưng mà những cái thông tin kia là con biết là thầy nói thật, nhưng cái sự thật đó thầy nghe được từ một người khác, và như vậy nó hoàn toàn sai về con hết. Con cũng không muốn buồn thầy, con cũng không chắc và con vẫn nói là trong bất kỳ tình huống nào nguy hiểm, thầy gặp nguy hiểm, con sẽ xuất hiện hết. Con không bao giờ bỏ thầy hết, cho dù con xả bỏ lời thề hay gì đó thì con cũng không bao giờ xa thầy. Cái này mà cái thầy báo nói thì tốt đẹp, nói chung là thầy báo yên tâm, con thì từ nay trở đi không nói những cái điều gì để gây hại cho thầy báo nữa. Dạ, con cảm ơn thầy. Bây giờ thầy báo những cái điều gì mà tốt đẹp cho thầy báo. Dạ. Mong hạnh phúc tốt đẹp, mà con cũng để làm sao mà giúp cho thầy báo là đừng có để mạng công kích nữa, hay là để cái gì để mình nói chung là khi hữu duyên còn giúp đỡ lẫn nhau, cùng học tập thì cũng vui vẻ. Dạ. Mà khi mà không còn duyên nữa, dạ, vẫn vui, chứ còn không mà rồi để thành oán thù lẫn dạ. nhau hay là cái gì thì không tốt đẹp. Dạ. Có cái duyên nào, nhưng dạ. mà giờ là
nói chung là con thì thầy biết tình hình của con bây giờ rồi. Dạ. Với con bỏ thì quăng đi thì cũng không sao, nhưng mà mình nói người này thì nói một đằng, người kia thì nói một nẻo. Là con không biết là trên đài đó mạng xã hội nói một đường, người này nói có thể làm được, người kia không nói không thể làm được. Nó hỏi đường này đường nào mà, nhưng mà giờ họ chỉ xoay quanh con kẹt một cái giấy tờ không. Dạ. Đi ra hỏi. Dạ, nên là con mới hay nói tới thầy báo thôi. Dạ thôi thế này thầy ạ. Tức là cái hộ chiếu con đã hứa là ngày 14 tháng 2 là con sẽ gửi lại cho thầy rồi, nên là cũng không có vấn đề gì, bất kỳ vấn đề gì nữa. Còn ví dụ như những cái thông tin này có những cái thông tin quan trọng này thì con mong thầy xem xét lại và thầy sẽ kiểm chứng lại này. Ví dụ như là có thể là có một người đưa cái clip là con chửi thầy gì đó, thì cái clip đó là con nói là thầy là cắt ghép những cái lời đó, là con nói về một người khác, và một cái đoạn sau thì con nói về thầy nhưng mà lại bị cắt thêm một đoạn và ghép. Có thể có một người nào đó trong đoàn đã đưa lại cho thầy xem. Thông tin thứ hai á, là thông tin về con kiếm tiền tỷ trong khi làm YouTube. Khi đi trên đoàn này thì thực tế con đến thời điểm hiện tại con nhận được đúng 2.080 đô thôi. Còn những cái thông tin khác mà nói về con hay công kích về con trên mạng á, thì từ ngày con đi với thầy là con đã bị công kích thập diện mai phục rồi, tứ bề thọ địch rồi, con không quan tâm. Nhưng mà con chỉ nói rằng là thầy đã nói là tôi từ nay về sau là thầy không nói gì về con nữa thì con cảm ơn. Còn các sư mà vẫn tiếp tục nói như vậy thì người đời sẽ phán xét các sư thôi, chứ thầy cũng không có quyền cấm. Nhưng mà thầy cũng không có quyền cấm, mà con cũng đâu có quyền cấm, họ có miệng họ nói mà, cái đó là cái nghiệp của họ thôi. Còn những cái thông tin mà các sư nói với báo chí với lại mạng xã hội ngày hôm qua á, thì tất cả là sai sự thật. Còn sự thật như thế nào thì sự thật ở đây là con không làm những điều đó thì con biết, là con là người biết rõ sự thật nhất, thì con chỉ nói với thầy như vậy thôi. Bất kỳ khi nào thầy gặp khó khăn gì thầy không cần lên tiếng, con vẫn đến với thầy. Đấy là con như vậy. Cái này bạn biết thầy báo là có khả năng là cái duyên nó như thế. Nhưng với con á, thì cho dù thầy có nói gì về con thì con cũng không để lòng. Và cho dù là tình cảm của thầy trò có rạn nứt như thế nào thì cái tình cảm của con với thầy cũng không thay đổi. Và với con á, đến nay hiện nay con nói trong tim của con á, bằng cái trí tuệ của con á, là thầy vẫn là một vị chân tu. Mặc dù là có những lúc là thầy bị tác động như thế này thế kia, nhưng mà thầy vẫn là một vị chân tu, bởi vì thầy vẫn là trên con đường tu tập mà, nên là như thầy nói là vẫn còn cái này cái kia, vẫn còn tham sân si ngàn ngày, thầy vẫn phải chiến đấu với cái này cái kia, thì con không có gì trách thầy hết. Nhưng mà con chỉ nói là cái tình cảm với cái sự yêu kính của con trong tim của con vẫn như vậy, không có gì thay đổi hết thầy ạ. Với lại bất kỳ khi nào mà thầy gặp vấn đề gì đó mà con biết được là con sẽ đến để giải quyết, chứ con không có bỏ rơi thầy. vâng, có một cái này hôm bữa là thầy báo có hỏi con thì thầy báo cũng hơi chưa được hoan hỉ lắm, chưa được vui vẻ lắm, mà trước khi mà buổi trưa mà đem cái giấy photo cho con đấy. Dạ. Đúng không? Dạ. Có hỏi là gì 250 giới, kêu hỏi con thuộc được mấy giới. Dạ. Đúng không? Là được bao nhiêu, có thuộc không ấy? Dạ. Đúng không? Dạ. Nói chung là con cũng nói với thầy báo như thế. Nói chung là ở đây để cho thầy báo hoan hỉ vui vẻ. Dạ. Để cho biết hay là tôn trọng hay không tôn trọng, hay là học giới được hay gì hết á. Nhưng mà như con bây giờ là con chỉ thuộc 3 giới. Dạ. Thuộc 3 giới mà con đang tập học 3 giới này mà con học chưa xong. Dạ. Đang tập chả có cái nào mà gọi là 250 giới hay là 13 hành đầu đà gì cả. Dạ. Để cho gọi là thuộc hay là không thuộc đấy, rồi để khi mà nói đến là sự chắc biết là sự nói. Dạ. Một giới thứ nhất là tham. Dạ. Giới thứ hai là sân si. Khi nào mà con học xong là được 250 giới hay 13 hành đầu đà. Dạ. Là không cần nhớ nhiều. Dạ. Và ngay cả thuộc cả cái đấy nó cũng dễ thôi.
thôi, ba chữ thôi. 3 chữ thôi, từ bỏ tham sân si thôi không thầy? Dạ. Làm đó để được là ai cỡ nào đi chăng nữa, nhưng mà không cần nhiều hay 1.000 giới hay 83.000 giới gì hết. Dạ. Chỉ để 3 giới thôi là thấy Dạ. tốt đẹp gì. Dạ, con cảm ơn thầy đã chỉ dạy cho con. Và hôm đó thì thầy trả lời là không thuộc, thầy có thuộc mà thầy không thuộc thầy biết, nhưng mà giờ thầy không biết cái đấy là thầy con đã biết rõ rồi, con hiểu được cái ý của thầy rồi. Nhưng mà hôm đó con hỏi câu hỏi là 250 giới đó là con muốn hỏi các sư khác thôi. Nhưng mà thầy con biết là thầy muốn đỡ cho các sư nên là thầy mới trả lời ra như vậy. Thì lúc đó sẵn là con hỏi thầy như vậy thôi, vì thầy đang trả lời thay cho các sư. Chứ còn con biết thầy là người như thế nào, con biết cái việc mà chấp giới hay là thực hiện giới hay là chấp giới như thế nào, con biết cái điều đó. Nhưng mà thầy thấy rằng một người mà mới chỉ tu tập vài ngày thôi thì người ta cũng chưa hiểu biết nhiều. Ngay như Phúc Giác ấy thì rất là ngây thơ trong sáng như vậy thì cũng không thể nào mà hiểu được hết cái ý nghĩa của cái việc đấy. Ngay một cái khái niệm mà còn chưa hiểu hết thì rất là khó giữ giới. Như một người mà như từ bỏ tham sân si đi thì mình phải hiểu tham sân si là gì. Nhiều khi mình cũng chưa hiểu hết, nhưng mà con thấy là trong cái ý niệm của mình á thầy, mình chỉ cần là một ngày mình rèn luyện, mình cứ rèn luyện đến khi nó trở thành như hơi thở của mình rồi á thì lúc đó là mới là giữ giới tốt, chứ mình không chấp vào giới là như vậy. Chứ còn bây giờ mình là mới người tập học á, thì mới tập học thì đầu tiên mình phải học trước đã, mình phải biết cái giới đó là gì, sau đó rồi mình mới tập luyện, mình rèn luyện nó. Như các thầy đi hàng ngày, các thầy giữ giới hàng ngày, như con ăn một bữa hàng ngày, đến bây giờ con thấy là nếu mà con ăn 2 bữa là con không quen nữa và nó khó chịu cho con. Thì lúc này con đã luyện tập ăn một bữa mà đến mức mà con mà cảm nhận mà con ăn cái gì vào ngoài ra thì nó bất thường. Nên là cái chuyện đó là con hiểu được hết. Nhưng mà hôm đó là con muốn hỏi các sư để cho các sư thức tỉnh thôi, để cho các sư là biết rằng là mình phải học nhiều hơn nữa. Con đây con cũng học, mà thầy, ngay cả thầy đây thầy cũng phải học, các vị cao tăng cũng phải học, và cả đời học. Như thầy nói là chỉ có 4 chữ A Di Đà Phật thôi mà mình học cả đời cũng không hết, hay là 3 chữ tham sân si của thầy thôi, thì đúng là học cả đời này không hết được. Và chỉ cần giữ 3 cái giới đó thôi thì đúng là thành Phật rồi. Đúng rồi, nếu như mà mình từ bỏ được hết là chắc là thành Phật được rồi. Nên là đang tập theo, nên là Dạ, ta hãy cùng vui vẻ thôi. dạ con tham gia con hiểu. Cùng vui vẻ. Dạ. Có gì đâu. Dạ. Chứ không phải là câu hỏi của thầy hôm đó con chưa thỏa mãn, nhưng mà hôm nay thầy nói con lại hiểu thêm một điều nữa, là chỉ có 3 trên đời này chỉ có 3 giới thôi, không cần giới gì nhiều hết. Dạ con cảm ơn thầy. Dạ. Vâng, Xạ thu.